Bây giờ chúng ta sẽ đi vào phân tích từng nhóm. Thường thường cái thuật ngữ ở trong kinh nói là con người gồm có hai nhóm mà thôi, đó là danh và sắc. Quý vị có nghe cái từ danh sắc không? Ở trong 12 nhân duyên đó có cái tên danh sắc. Vậy thì sắc là sắc ở đây, còn thọ tưởng hành thức gọi chung là danh. Đó là thuật ngữ trong Phật học. Còn cái tiếng thông thường của chúng ta thì nói là con người gồm hai nhóm là tâm và thân. Như vậy sắc là thân, còn thọ tưởng hành thức là tâm. Hoặc là mình nói một cách nôm na nữa, mình nói là gồm có hai phần, vật chất và tinh thần. Vật chất là sắc, tinh thần là thọ tưởng hành thức. Như vậy quý vị thấy có nhiều cách để mà nói lên cái khái niệm này. Bây giờ chúng ta đi vào để chúng ta phân tích sắc. Sắc tức là những cái phần thuộc về vật chất, có hình thể, có hình dáng, có màu sắc và có thể trông thấy rõ ràng thì gọi là sắc. Thì đối với con người là chúng ta này, sắc tức là thân, phải không? Là thân. Và mình tiếp xúc với thế giới bên ngoài thì tiếp xúc qua giác quan. Cho nên mình tạm phân chia ra thân và giác quan. Thường thường nói thân của mình bao gồm 4 cái thứ làm thành thân, gọi là đất, nước, gió, lửa. Thì thuật ngữ nói cái đó là cái gì? Tứ đại. Cho nên thường hay nói thân tứ đại. Nó bao gồm đất, nước, gió, lửa. Cái thân của mình mà nói là bằng đất, đất là cái gì đâu? Hả? Trong thân của mình cái gì là đất? Da, cái gì nữa? Tim, gan, ruột, bao tử, cái gì nữa? Xương có phải không? Tóc có phải không? Đó, tất cả những cái thứ đó được xếp loại lại là thuộc về đất. Còn nước, cái gì là nước trong thân mình? Máu, gì nữa? Mồ hôi, nước miếng, nước mắt gì đó, đó là thuộc về nước. Còn gió ở đâu? Hơi thở. Còn lửa. Như vậy là cái thân của mình là gồm 4 cái, gọi là 4 cái đại đó, nó kết hợp lại để làm nên cái thân vật chất của mình. Đây gọi là tứ đại nè. Đây là cái nhìn của Đức Phật. Về sau các vị tổ thêm vô nữa, còn nói có ngũ đại, tức là có thêm cái không đại. Không là cái khoảng trống không ở trong thân người. Rồi có vị tổ còn thêm thất đại, thêm 2 cái đại nữa, tức là kiến đại và thức đại. Thì thôi mình không có, cô chỉ lướt qua giới thiệu vậy thôi, chứ không có nhận xét đúng hay không đúng gì hết. Bây giờ vào tới giác quan. Thì giác quan của mình có mấy giác quan? 5. 6. 5 là cái gì? Mắt, tai, mũi, lưỡi. Mình kể ở đây là da, mình không nói thân. Thân thì nó lại trùng với bên đây rồi. Thì đây là giác quan, tiếp xúc trực tiếp với hiện tượng thế gian bên ngoài là có 5. Nhưng mà thật sự mình có một cái khả năng nữa, nó rất là quan trọng là ý. Ý nó không có thuộc về vật chất, nhưng nó có cái tác dụng rất là mạnh đối với tâm của mình. Cho nên ở đây mình kể vô thêm luôn ý. Thì lúc nào khi mình sống, mình cũng tiếp xúc với hiện tượng bên ngoài hết, bằng lục căn, tức là 6 cái quan năng này. Thì khi mình tiếp xúc với đối tượng,
Những cái tín hiệu này gọi là xúc. Xúc là cái từ ở trong Phật giáo. Xúc không phải là xúc giác hay là tánh xúc chạm. Xúc ở đây chỉ là tiếp xúc thôi. Thì cái xúc này, tín hiệu nó sẽ truyền đến cái cơ chế thọ. Thọ không phải là nhận. Thọ ở đây là cảm giác đầu tiên, hay là cảm nhận đầu tiên khi giác quan tiếp xúc với đối tượng. Mình có cái thọ, đó là một cái từ của Phật giáo. Thọ không phải là nhận lãnh, thọ ơn hay là chịu nhận, chịu đựng, không phải cái ý nghĩa đó. Mà thọ đây chỉ là cảm giác thôi. Hay cảm giác của thân là sensation, còn của tâm thì mới là cảm nhận, là feeling. Nhưng mà những cái cảm giác hay cảm nhận này nó rất là mơ hồ, và nó là những cái dấu hiệu đầu tiên, chứ nó chưa có rõ ràng. Thì Đức Phật phân chia ra ba loại thọ. Khi mình thích thì trong kinh gọi cái từ là lạc. Mình thích, mình vừa ý. Còn mình không vừa ý, không thích thì trong kinh gọi cái từ là khổ. Thì cảm giác cũng có lạc có khổ, mà cảm nhận cũng có lạc có khổ. Quý vị nhớ cảm giác là thân, cảm nhận là tâm. Ngoài ra có một cái thọ không khổ mà cũng không lạc, không thích mà cũng không ghét, thì trong kinh gọi cái từ là bất lạc bất khổ. Thì cô sử dụng những cái thuật ngữ ở trong Phật học để có ai đọc nhiều kinh sách thì đối chiếu. Thì tất cả mọi tín hiệu, thích hay không thích, hay là không thích mà cũng không thích, những cái tín hiệu này nó sẽ truyền đến cơ chế ở bên trong não gọi là tưởng. Tưởng thực sự đó là tri giác, sự nhận biết rõ ràng hơn về cái đối tượng. Tiếng Anh đó là chữ perception, là tri giác, mà cái thuật ngữ là tưởng. Như vậy cái từ tưởng không chỉ có nghĩa là tưởng tượng, không phải. Tưởng là sự nhận biết rõ ràng hơn về đối tượng qua suy nghĩ, qua phân biệt, qua so sánh. Thì ở tưởng này nó lập thành ra những cái mạng lưới khái niệm ở trong tâm của mình. Có rất nhiều mạng lưới. Trước nhất, khi mình thí dụ như dùng mắt mình nhìn là mình nhận biết liền tất cả rất là nhiều đối tượng. Ví dụ như cô đứng ở đây cô nhìn rất nhiều đối tượng trong một cái thoáng nhìn, thì ở trong tâm của mình nó lập thành liền. Mình biết liền tên người này, tên người này, tên người này. Mình biết liền cái này áo xanh, áo đỏ, áo trắng, áo hồng, đó mình biết. Nhưng mà nó ở trong não của mình thôi. Thì cái đó là lập thành ra cái mạng lưới khái niệm có lời. Có lời là có lời nói thầm. Ở chỗ này chính là cái chức năng định danh đối tượng.
Mà hôm qua mình đã học cái kỹ thuật không định danh đối tượng, nhưng mà quý vị thấy khó làm lắm. Mình mở mắt nhìn là trong não mình nó đã hình thành cái tên của đối tượng đó rồi, phải không? Phải không? Đó, đó là chức năng của cái cơ quan này, là cơ quan tri giác ở trong não bộ. Vừa tiếp xúc đối tượng là nó đã hình thành một cái khái niệm, một cái ấn tượng về có lời, là có cái tên gọi của cái đó. Hoặc là ví dụ như mình khi mình mở mắt mình nhìn một người đẹp, trong đầu mình nó đã hình thành cái khái niệm đẹp. Khi nó mới vừa có cái khái niệm thôi, đó là chức năng của tưởng. Thì những cái tín hiệu ở trong não bộ mình đi nhanh lắm, vừa chạm nó là nó có khái niệm liền, khái niệm đẹp xấu liền. Thì đó là mạng lưới khái niệm có lời. Mà tại sao gọi là mạng lưới đối với vậy đó? Tại sao chỉ không có một niệm mà tới một mạng lưới? Mạng lưới là nhiều không hay ít? Nhiều. Tại sao vậy? Mà tại sao nó là nhiều? Tại sao nó lại chằng chịt? Đúng rồi. Lúc nào các cái giác quan này cũng mở rộng hết, phải không? Khi mình nhìn thì rồi mình cũng nghe, và mình cũng cảm giác lạnh nóng ấm gì mình cảm giác liền hết. Tức là bao nhiêu những cái giác quan này lúc nào nó cũng mở cửa để nó tiếp xúc với đối tượng, là hiện tượng thế gian bên ngoài. Mà hiện tượng thế gian nó có một hay là nhiều? Nhiều lắm. Thí dụ đây cô đứng đây nhìn nè, quá nhiều. Mà khi quay qua đây thì nó cũng quá nhiều. Thành thử vừa 6 cái công năng mà tiếp xúc quá nhiều đối tượng vô số, thì khi nó đi vào não bộ mình, nó lập thành những cái mạng lưới trùng trùng điệp điệp ở trong tâm của mình. Đó là cái chướng ngại của người tu định, phải không? Đó, nó lập thành tứ và tầm rất là nhanh. Mà cái đó là một cái con đường mòn, có nghĩa là nó đã lặp đi lặp lại không biết bao nhiêu năm. Còn mình nói xa nữa là không biết bao nhiêu đời rồi. Thì đây là cái mạng lưới. Thứ nhất là mạng lưới gọi tên đó, hay là nhận xét liền cái phẩm chất của cái đối tượng. Và thứ hai là cái mạng lưới khái niệm mà không lời. Không lời không có nghĩa là giống như cái từ biết không lời, không phải. Không lời nghĩa là không diễn tả ra bằng lời, bằng tên, mà diễn tả ra bằng cử chỉ, bằng hành động. Thí dụ như cô nói cái là ông trưởng lớp cứ gật đầu, đó là cái trước khi mà ông gật đầu là đã có cái mạng lưới khái niệm chịu rồi, đồng ý rồi mới gật đầu. Đó là mạng lưới khái niệm không lời. Phân biệt được không quý vị? Được không? Đó, gật đầu hết á, nhanh không? Vừa nghe cái là gật đầu, tức là vừa nghe nè, tai nghe tiếng nói là nó đi liền qua đây rồi cái nó gật đầu. Đó, đi nhanh như vậy. Giống như là không có thời gian, mà thực ra là có chừng một vài sát na thôi. Cho nên khi mà mình dừng niệm của mình rất là khó khăn, phải không? Mình có rất là nhiều cách để mình dừng niệm, mà dừng hoài cũng không được, là như vậy. Đây là tiếp xúc đây, tín hiệu đi liền vòng tới đây rất là nhanh. Đó là gọi là cái đường mòn ở trong não bộ của mình đó. Thứ ba là mạng lưới ấn tượng. Ấn tượng là những cái nét ghi khắc sâu đậm ở trong tâm của mình. Ví dụ như mình nhìn, mình đi ra ngoài vườn, mình nhìn thấy có con sâu, cái là làm sao? Là mình sợ liền. Mà con sâu nó đâu có hại gì mình, phải không? Mình cũng chưa chạm tới nó mà mình đã nghe rùng rợn rồi. Thì đó là cái ấn tượng trong tâm của mình. Mình nhìn thấy cái nó gợi lại liền cái ấn tượng sợ hãi. Hoặc là khi mình trông thấy một người đó có ân oán giang hồ với mình nhìn thấy mặt, cái mình nhớ tới cái ấn tượng hồi xưa
họ tát tay mình một cái đó. Những cái thuộc về cái tình cảm, cái xúc cảm nó ghi thành những ấn tượng trong tâm. Vì nhìn thấy mặt cái là ghét rồi, đó là cái ấn tượng ở trong tâm. Thứ tư, mạng lưới ý tưởng. Ý tưởng không phải là ý nghĩ. Ý tưởng là giống như khởi lên cái ý muốn gì đó, một cái ý định gì đó. Thí dụ như bây giờ mình đi thiền hành ở ngoài đường, cái mình đi mình nhìn thấy cái nhà đó có trồng cây quýt mà cái trái nó ve ra ngoài đường. Cái mình đi mình nhìn mình vừa thấy mình khởi lên cái ý muốn bẻ liền, muốn hái cái trái đó, nhưng mà mình chưa có hành động, chỉ trong ý nghĩ một cái khái niệm thôi, đó là khởi lên cái mạng lưới ý tưởng. Hoặc là mình nhìn thấy cái nhà đó trồng rất nhiều hoa đẹp, mình cũng muốn hái một cái, đó là mạng lưới ý tưởng khởi lên rất là nhanh. Mình khó kiểm soát lắm nếu mình không biết tu tập. Và cuối cùng là mạng lưới liên tưởng. Liên tưởng tức là mình trông thấy cái này, mình nghĩ tới cái khác nó tương tự như vậy. Hoặc là mình nghe cái âm thanh gì đó, mình nghĩ tới một cái âm thanh gì khác ở trong quá khứ mà mình thích hay mình không thích. Ví dụ như mình ngồi trong lớp học, mình nghe cái mùi chiên xào gì đó, cái mình nghĩ tới bún bò Huế Sài Gòn, thì cái đó là mạng lưới liên tưởng. Hoặc là hôm nào mình ở trên thiền viện, sáng sớm ra nhìn thấy trời sương mù trắng xóa, cây cối ngoài vườn nó mờ ảo, cái mình nhớ tới thành phố sương mù Đà Lạt. Đó là mạng lưới liên tưởng. Hoặc là hôm nào mình đi giữa phố Bonsa mà nắng ấm, cái mình nhớ nắng Sài Gòn, anh đi mà chợt mát. Bởi vì em mặc áo lụa Hà Đông đó, cái mình nhớ thì đó là mạng lưới liên tưởng. Thì tất cả những cái mạng lưới này nó thành lập nên chân tâm, phải không? Nó thành lập vọng tâm. Cho nên những cái nhà thi sĩ, nghệ sĩ đó là thường xuyên tưởng tượng, liên tưởng, ấn tượng đủ thứ. Thì tất cả những cái mạng lưới này nó thành lập nên cái sự nhận biết rõ ràng cái đối tượng ở trong tâm, nên gọi là mạng lưới của tưởng hay là tri giác. Thì tới đây tâm mình nó có còn thanh thản tĩnh lặng hay không? Nó có còn khách quan hay không? Tại sao nó dính mắt? Con mắt, tai, mũi, lưỡi, da, ý nó có phải là thủ phạm không? Cái gì là thủ phạm? Ý là thủ phạm mà. Thôi cậu lát, đúng rồi, bên dưới của cái tâm này là lậu hoặc, nó mới thúc đẩy. Ví dụ mình là một người thích làm thơ, cái mình nhìn thấy trời sương mù, cái mình làm thơ, đó là lậu hoặc nó khởi lên, nó hợp với cái ý của mình. Chỗ nào là vui là thích là nó hợp với cái lậu hoặc, hợp với cái sở thích của mình, cái đam mê của mình thì mình thích, phải không? Mà nó không hợp thì mình khổ, mình không thích, không vừa ý. Cho nên bên dưới của cái thọ đã bắt đầu có lậu hoặc. Rồi qua tới đây nó còn vẽ ra thêm, nó còn có thêm những cái mạng lưới khai triển ra nữa, thì tới đây là cái lậu hoặc nó càng dấy lên nhiều hơn. Cho nên mình biết bên dưới này là tác động của lậu hoặc. Thì tất cả những cái mạng lưới khái niệm này nó sẽ qua hành truyền tới hành. Hành không phải là hành động. Hành chỉ là cái tiến trình cấu tạo nên những trạng thái tâm của mình mà thôi. Thì tới đây là phản ứng của tâm.
đứng trước những cái mạng lưới khái niệm này truyền tới, nó sẽ có phản ứng. Phản ứng như thế nào? Là nó sẽ thành lập hay nó cấu tạo nên những sắc thái tâm khác nhau của chúng ta. Thì bây giờ khi truyền tới hành, những tín hiệu đó nó mới biểu lộ ra rõ nét hơn. Thí dụ ở đây mình sẽ vui, mình sẽ buồn, mình sẽ khổ, mình sẽ tức bực, mình sẽ ghen ghét, mình sẽ bao dung, quảng đại, vân vân. Tất cả mọi sắc thái tâm nó sẽ được biểu lộ ở chỗ chức năng của hành. Thì cái thuật ngữ ở trong Phật học có một cái thuật ngữ mà ở đây chúng ta chưa học tới, cũng không có khai triển. Tuy nhiên cô giới thiệu cho biết, cái chỗ này những cái sắc thái tâm khác nhau thành lập nên tâm của mình. Một cái từ là tâm sở, tức là những cái sắc thái tâm vui, buồn, thương, ghét. Khi nó tới đây rồi là trong lòng mình là còn yên lặng thanh thản không? Là ngổn ngang trăm mối tơ lòng rồi đó. Tới đây rồi là đêm ngủ không yên đó, trằn trọc mất ngủ hoài cả 10 năm, 20 năm đó. Là cái chỗ thành lập nên những cái sắc thái tâm khác nhau. Mà mỗi cái sắc thái tâm nó lại có rất nhiều cái sắc thái nhỏ nữa. Ví dụ như mình nói buồn, cũng có rất nhiều mức độ buồn, có nhiều lý do buồn, có nhiều sắc thái buồn lắm, phải không? Có cái buồn cười, có cái buồn não nuột, có cái buồn đứt ruột, có cái buồn hơi hơi, có cái buồn gượng gạo cái gì đó. Rất nhiều thứ buồn, cũng như có rất nhiều thứ khác nhau của vui, phải không? Vui, buồn, ghen tư, ghen ghét, đố kỵ, gièm pha, thù hận, rồi nhớ, rồi thương, rồi tư, thất tình gì đó, đủ thứ hết ở trong cái chỗ này là chỗ hành. Thì những cái sắc thái tâm này cũng phát ra tín hiệu để truyền đến cơ chế thức. Thức ở đây cũng giống như thức ở trong ba sắc thái biết, tức là ý thức. Thì tới đây chức năng của thức là gì? Quý vị nhớ không? Trong cái bài ba sắc thái biết, phân biệt so sánh. Nhưng mà trước khi nó đưa ra cái quyết định thì nó đã làm một cái tiến trình làm việc là điều tra, nghiên cứu, phân tích, tổng hợp, cuối cùng mới đưa ra quyết định. Đó là chức năng của thức. Đó, thức bây giờ đưa ra cái quyết định. Thì khi thức có cái quyết định rồi thì nó giữ ở trong lòng hay là nó công bố ra? Đúng rồi, đặc tính của nó là công bố ra hay là phúc trình ra. Như vậy khi nó nói ra, khi nó làm ra bằng hành động cử chỉ thì nó tạo ra cái gì? Tạo ra nghiệp. Và nghiệp gì? Nghiệp gì? Nghiệp của lời và của thân. Nó đã biểu lộ ra mà. Biểu lộ ra làm bằng lời nói, bằng cử chỉ thì là nghiệp của lời và của thân. Bây giờ cô hỏi quý vị, vậy thì cái gì tạo ra nghiệp của ý? Nhìn lên bảng đi. Ý nghiệp chỗ nào? Cái gì làm cho mình trằn trọc đêm đêm không ngủ được, ăn không ngon? Ở chỗ hành. Hành là tạo ra ý nghiệp. Đây là chúng ta phân tích khái quát tiến trình thành lập nên vọng tâm hay là vọng tưởng, hay là tiến trình tạo ra nghiệp của con người. Nó có một cái tiến trình, tức là một cái quá trình lâu dài đi từng bước mà Đức Phật với cái Phật nhãn Ngài nhận ra từng bước. Bây giờ cô đặt câu hỏi, cái nghiệp của mình tạo ra nghiệp lời, nghiệp thân, nó có cố định hay không? Hay là nó thay đổi? Nó thay đổi tùy theo nơi cái gì? Tùy theo cái gì? Tùy theo cái gì? Phải suy nghĩ kỹ nha. Nhìn lên bảng đi rồi nói. Gần nhất là hành. Gần hơn nữa là cái gì? Là thức. Thức đưa ra cái quyết định gì? Phải không? Đưa ra cái quyết định gì đó thì mới tạo ra nghiệp, tùy theo nơi cái quyết định của thức. Mà cái quyết định của thức nó có cố định
hay không, hay là nó thay đổi luôn luôn? Tại sao cái quyết định của thức thay đổi luôn luôn? Mình phải suy nghĩ cho rõ ràng, dầu đây là vọng tâm, nhưng mà phải suy nghĩ nè, điều tra, nghiên cứu, phân tích, tổng hợp rồi mới quyết định, rồi mới nói ra. Đó, phải đi đúng cái tiến trình như vậy thì cái lời nói mình nó mới có giá trị. Còn mình nói bừa bãi không có giá trị. Bây giờ cô hỏi lại nè, cái quyết định của thức này nó có thay đổi hay không? Thay đổi tại sao? Cái hành, do hành. Tại là vì cái quyết định của thức là do những cái dữ kiện từ hành cung cấp, tùy theo những cái tâm của mình nè, phải không? Tâm vui thì tới đây mình quyết định và lời nói của mình theo cái từ hòa, cái tử tế. Rồi nếu như cái tâm mình buồn, mình thù hận thì đưa ra cái quyết định đây là mình làm những cái việc không có tốt. Cho nên cái nghiệp mà do thức tạo ra thay đổi luôn luôn là tại vì thức là do những cái sắc thái khác nhau của hành cung cấp. Mà cái tâm của mình đây, những cái phản ứng của mình đây, nó có phải chỉ giống như vậy hoài hay không? Hay là nó thay đổi? Nó thay đổi là do đâu? Là do những dữ kiện hay là những cái mạng lưới này như thế nào đó khiến cho hành nó chỉ biểu lộ ra thôi. Nó thay đổi theo những dữ kiện của tưởng. Mà tưởng có cố định không? Nó thay đổi do đâu? Do thọ. Tức là do những cái cảm thọ hoặc cảm nhận của tâm. Nó vui thì khác, mà nó không thích thì khác. Nó sẽ tạo ra những cái mạng lưới này thay đổi luôn luôn, tùy theo thọ. Rồi thọ có cố định không? Tại sao? Suy nghĩ nha. Thọ thay đổi phải không? Thay đổi luôn luôn phải không? Tại đâu? Do đâu? Như vậy thọ thay đổi luôn luôn tùy nơi xúc. Mà xúc có thay đổi không? Thay đổi tùy theo cái gì? Tùy theo đối tượng. Đối tượng có thay đổi không? Tức là khi mình tiếp xúc đối tượng này, khi tiếp xúc đối tượng khác, phải không? Mình gặp người mình thương thì khác, mình gặp người mình không thương thì khác, phải không? Phải không? Đó, tùy nơi đối tượng. Tức là hiện tượng thế gian. Mà hiện tượng thế gian thì rất là nhiều, vô biên vô số, mà thay đổi luôn luôn, phải không? Rồi, tới đây. Như vậy chỉ có hiện tượng thế gian thay đổi thôi, phải không? Còn cái phần giác quan có thay đổi không? Không hả? Thay đổi không? Con mắt làm sao thay đổi? Suy nghĩ nha. Con mắt của mình mà có thay đổi không? Hả? Đúng rồi. Sao hồi trẻ mình không có mang kiếm, bây giờ mình mang kiếm. Và con mắt mình có thay đổi. Mình nói con mắt mình thay đổi là mình nói theo cái kiểu của vật chất. Tức là con mắt khi tỏ khi mờ. Còn cái thấy có thay đổi không? Ủa, thấy không thay đổi hả? Cũng thay đổi vậy, phải không? Con mắt tốt thì khác, mà con mắt bệnh thì khác, phải không? Như vậy tai có thay đổi không? Mũi. Ủa, mũi sao thay đổi? Rồi, tức là có khi mình bệnh mình không có nghe mùi. Bây giờ mới nói câu được. Lưỡi có. Khi mình khỏe thì mình nếm khác, khi mình bệnh thì khác. Da ý rồi cũng có thay đổi. Quý vị nhận ra đúng đó. Thì như vậy do giác quan và đối tượng đều thay đổi hết. Còn cái thân mình thay đổi sao? Bốn cái đại này nó phải hài hòa thì mình mới có sức khỏe, phải không? Mình cái nào nhiều cái nào ít gì nó cũng bệnh hết, nó không có hài hòa. Do đó
thân, giác quan, đối tượng đều thay đổi hết. Cho nên thọ tưởng hành thức thay đổi luôn luôn. Ai nhận ra được cái quy luật gì trong những cái sự thay đổi của các cho nên kết luận lại là vô thường. Cái gì vô thường? Ngũ uẩn vô thường. Như vậy khi mình sống ở trong gia đình, cái người bạn kế bên mình thay đổi cái tâm, khi thương, khi ghét, khi buồn, khi giận, thì sao? Mình hiểu không? Mình chấp nhận không? Vậy thì đừng bao giờ trách người ta thay trắng đổi đen nha. Nha, đừng có trách người ta tại sao khi xưa thì ngọt ngào mà bây giờ ăn nói không ngọt ngào, đừng có trách nha. Đó là quy luật mà, phải không? Là quy luật. Mình đã học rồi bài thiền quán hôm qua đó. Tâm là cái thay đổi nhanh nhất. Cảnh vật, cái gì bên ngoài có thể con mắt mình không có nhìn thấy. Nhiều khi mình thấy cái cây cột này nè, bằng kim loại thì mình thấy nó như vậy hoài, vậy mấy năm sau mình lại mình cũng thấy nó vậy. Cái con mắt của mình nhìn mình không thấy nó thay đổi, nhưng mà cái tâm á mình sẽ nhận thấy liền người ta thay đổi. Hôm qua người ta ngọt ngào, bữa nay cái người ta cao có, phải không? Đó, thì bây giờ mình nhận biết là cái tâm nó vô thường. Nếu mình không có chấp nhận cái vô thường á thì khổ. Đó là quy luật thứ hai. Hôm qua mình học trong bài tâm pháp ấn đó. Mà khổ là tại vì mình có cái sự xung đột ở trong tâm của mình, hay là mình xung đột đối với người khác. Như vậy ở trong ngũ uẩn này nó có cái gì cố định hay không? Nhìn lên bảng là thấy có cái gì cố định, thường hằng bất biến hay không? Ở trong ngũ uẩn. Hay là trong con người của mình có cái gì cố định hay không? Không. Thì Đức Phật gọi là vô ngã chứ không phải vô minh. Vô ngã hay là không thực chất tính. Thực chất là cái gì cố định không thay đổi. Không thực chất gọi là vô ngã. Như vậy khi Đức Phật phân tích chúng sinh hay là con người là gì? Con người chỉ là sự kết hợp của 5 nhóm sắc, thọ, tưởng, hành, thức mà thôi. Mà mỗi nhóm thay đổi luôn luôn từng sát na. Cho nên gọi là vô ngã. Đây là cô khai triển bài kinh Vô Ngã Tướng. Ở đây là về vật chất, cho nên mình chỉ kể mắt, tai, mũi, lưỡi, da là vật chất. Nhưng khi mình tiếp xúc với đối tượng bên ngoài thì trong đó ngoài cái 5 giác quan này còn có một cái năng lực rất hùng mạnh là ý. Ý cũng tiếp xúc với đối tượng và cũng cho những cái kết quả thọ tưởng hành thức. Thí dụ khi mình ngồi ở đây, mình nhớ tới chợ hoa Bonsa, thì cái ý mình khởi lên chợ hoa Bonsa. Thực sự đối tượng này nó chỉ nằm trong quá khứ thôi. Rồi cái mình cũng sẽ, cái tín hiệu nó sẽ truyền đến thọ, mình vui. Rồi nó truyền tới tưởng, cái mình liên tưởng tới chợ hoa Nguyễn Huệ Sài Gòn 10 năm trước, 20 năm trước gì đó. Mạng lưới liên tưởng này nó cấu tạo nên tâm vui, thích, buồn, nhớ, thương gì đó. Rồi cái mình đi tới thức, và tới đây mình tạo ra lời nữa. Tôi sẽ trở về để ăn Tết ở Sài Gòn, ví dụ vậy. Đó là nó cũng tạo ra tất cả những cái mạng lưới tâm chằng chịt. Mà lưu ý, khi mình tiếp xúc với đối tượng con mắt hay tai hay mũi lưỡi da thì đối tượng thường là đối tượng có mặt ở trước mắt, cho nên nó bị hạn chế. Còn cái ý này đối tượng nó trong tâm, thành thử nó vô lượng vô biên, ý khởi lên. Bây giờ mình ngồi đây mình có thể tưởng tượng tới Himalaya bên Ấn Độ nữa. Rồi mình cũng phát ra cả một cái vọng tâm. Mà cái ý nhiều khi nó nguy hiểm ghê gớm lắm. Thí dụ như mình muốn giết người, mình ghét người đó quá, mình muốn giết người đó, nó khởi ra những cái mạng lưới ghê gớm ở trong tâm của mình. Và nó sẽ thiêu đốt gan tim của mình hết bằng những cái signal thù hận hay là tùy miên.
Thành thử cái ý này nó tạo ra những cái sắc thái tâm mạnh hơn, mãnh liệt hơn, nhiều hơn là những cái cơ quan mắt tai mũi lưỡi da. Thành thử cô phải để vô cái ý, mặc dầu ý nó không có thuộc về vật chất. Bây giờ cô đặt câu hỏi để mình tiến lên một bước nữa. Ngoài cái việc mình nhận ra rằng sắc, thọ, tưởng, hành thức đều vô thường, đều khổ hay xung đột, vô ngã hay không thực chất tính, có ai còn nhận ra thêm cái quy luật gì nữa hay không? Tại sao mình tạo ra cái nghiệp tốt? Hồi nãy mình đã nói rồi đó, là do cái thức, cái quyết định của mình tốt. Mà tại sao nó tốt? Là do hành. Nhưng mà những cái tâm của mình vui buồn như thế nào đó là do tưởng. Tưởng thì là do thọ, thọ thì do xúc, vân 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 vân. Thì cái đó là quy luật gì? Ngoài ba cái quy luật trên. Đúng rồi, tương quan, nhân quả. Cái nhân như thế nào đó thì sẽ có cái quả kế tiếp liền. Đó là quy luật tương quan nhân quả. Trong lớp này mình chưa học tới, nhưng mà mình sẽ nhận thấy rất là rõ ràng cái liên hệ giữa nhân và quả. Đặt câu hỏi khác nữa nha. Như vậy cái tiến trình thành lập thức hay là thành lập vọng tưởng, vọng tâm nó đi rất là nhanh. Như vậy làm sao mình tu tập? 4 ngày vừa qua mình tu tập đó là mình tu tập cái chỗ nào? Mình làm sao để không có khởi ra cái niệm? Làm sao? Suy nghĩ đi. Mở mắt ra nhìn, đầu lưỡi chạm chân răng cửa dưới là mình làm cái gì đó? Hả? Mình tu tập 4 ngày qua là mình dừng ở chỗ nào vậy? Mình đóng chỗ nào? Mình đóng hết 5 chỗ này hả? Làm sao đóng được? Suy nghĩ đi nghe. Suy nghĩ cho kỹ. Ai nói trúng là ngộ đạo đó. Quý vị chỉ nói cái ngọn thôi, cái gì phải nói cái gốc. Hôm nay mình tu tập thì mình tu tập chỗ nào? Không nói chỗ nào. Mà biết không lợi nó nằm ở đâu? Nó nằm ở chỗ sắc, thọ, tưởng, hành thức hả? Chỗ nào? Tức là mình dừng cái tưởng. Mình cắt cái tưởng phải không? Mình cắt làm sao? Đâu tiếp xúc hả? Làm sao đâu tiếp xúc được? Không đối tượng hả? Làm sao mà mình không có đối tượng? Lúc nào mình cũng tiếp xúc với đối tượng hết. Làm sao mình không có đối tượng? Phải nói cho ra. Không dính mát. Làm sao để không dính mát? Biết một lời nó nằm chỗ nào ở trong 5 nhóm này? Chỗ tưởng. Chỗ nào? Bây giờ cô đặt câu hỏi nè. Những giác quan này thực sự mình có đánh được nó hay không? Còn hiện tượng thế gian bên ngoài mình có chối bỏ được hay không? Như vậy là cái phần mắt tai mũi lưỡi da này và cái phần đối tượng là nó là những cái thực tế không sửa đổi được. Vậy thì chỗ nào để mình tu tập? Ý năng tỉnh thức cho. Nghe cô đặt câu hỏi tiếp nè. Giác quan của mình lúc nào cũng mở cửa hết. Hiện tượng thế gian lúc nào cũng có mặt hết. Mình không có can thiệp vô được, phải không? Rồi, hai cái này là hai cái thực tế. Như vậy là cái xúc này là cái kết quả của cái việc giác quan tiếp xúc với đối tượng thì phải có cái xúc, không thay đổi được. Rồi, vậy thì bây giờ mình tu tập ở chỗ nào? Khi giác quan tiếp xúc với đối tượng mình có cái gì? Có cái biết. Cái biết này có vui, có buồn, có khổ không? Có không? Sao gật đầu? Không. Con mắt nhìn thấy liền mà chưa có vui, chưa có khổ, chưa có lạc, chưa có khổ, chưa có phát khởi ra cái gì hết. Như vậy là mình an trú ở nơi cái lóe sáng biết đầu tiên.
khi các căn tiếp xúc với đối tượng. Có đúng không? Vậy thì nó nằm chỗ nào? Nó nằm ở chỗ thọ. Nhưng mà cái thọ đầu tiên chưa có phát sinh ra lạc hay khổ hay bất lạc bất khổ, phải không? Nhận ra chưa? Sao nãy giờ chưa nhận ra? Đây là cái biết rõ ràng mà không có dính mắc. Biết mà không có dính mắc, tức là cái biết khách quan, là cái nhận biết đầu tiên, là cái nhận biết của tánh giác. Thì với đây là cái biết của tánh giác. Như vậy cái biết này nó nằm ở trước cái lạc, cái khổ và cái bất lạc bất khổ. Nhận ra chưa? Rõ ràng chưa? Chứ làm sao mà đóng cửa con mắt, đóng cửa lỗ tai được? Không có đóng cửa được cái này. Còn cái ý này thực sự ra nó là kết quả của 5 giác quan. Thì mình tu tập là mình tiếp xúc với đối tượng, nhưng mà mình chỉ giữ cái biết thôi. Và đó là cái biết của các tánh thấy, nghe và xúc chạm. Thì khi mình có cái biết mà không dính mắc thì tâm mình có dao động không? Là hoàn toàn tĩnh lặng. Có nghĩa là không có lời nói thầm. Thì cái tín hiệu biết này nó truyền qua tưởng, nó có khởi lên những cái mạng lưới lăng nhăng này hay không? Không. Thì chỗ tưởng là không động, tưởng yên lặng, thì cái tín hiệu của tưởng yên lặng nó sẽ truyền tới hành. Thì phản ứng của tâm, thì đây là tâm gì? Tâm gì? Tâm không động. Là tâm không động. Không động, không rung chuyển đó. Tức là tâm hoàn toàn tĩnh lặng, khách quan, thanh thản. Thì như vậy đó là cái chỗ này, nếu như tâm yên lặng, thanh thản, khách quan mà chưa vững chắc thì mình gọi là trạng thái samatha, là chỉ. Còn nếu vững chắc thì gọi là trạng thái định, samadhi. Thì cái chỗ tâm này, chỗ hành này là nó biểu lộ trạng thái của tâm tĩnh lặng, tức là tánh giác. Thì khi mà nó truyền qua tới thức thì như thế nào? Ở đây có phải là biết có lời hay không? Ở đây là nhận thức không lời. Mình vô tới chỗ nhận thức không lời thì đó là cái chỗ nào? Chỗ cái tâm như mà Đức Phật thành đạo. Trong cái buổi học đầu tiên cô đã có lướt qua để giới thiệu, là cái chỗ tâm nhận thức không lời. Con đường đi đó đơn giản lắm. Thì có cái câu là đối cảnh nè, mà vô tâm là không khởi ra những cái tâm gì hết, thì là tâm hoàn toàn tĩnh lặng, là không dính mắc. Thì thiền chỉ là như vậy thôi. Con đường thiền hay là con đường tâm linh là chỗ này. Giác quan tiếp xúc với đối tượng, giữ cái biết rõ ràng, khách quan, thì tất cả cái con đường thiền chỉ tới đó, là tới đây là nhận thức không lời. Và như vậy thì ba nghiệp hoàn toàn trong sạch. Đó, đơn giản như vậy thôi. Đó, khi mình học một bài kinh thì mình phải biết cách ứng dụng để mà dụng công thực hành, chứ không phải chỉ học giáo lý hay lý thuyết suông. Thì ngay cả một cái chủ đề thôi mình cũng có thể thấy rõ ràng con đường đi của mình rất là đơn giản, trong sáng. Cho nên cô có thể nói tóm tắt lại, thiền rất là đơn giản và trong sáng, chứ không có bí hiểm gì hết. Khi mình nhìn thấy nó bí hiểm là tại vì mình chưa có hiểu rõ nó. Và khi mình thấy nó ngoài tầm tay là tại vì mình không biết cái con đường đi. Còn bây giờ mình nhìn thấy rất rõ ràng, mỗi chủ đề ở trong Phật Pháp đều có một cái chân ý của Đức Phật gửi gắm ở trong đó. Và khi mình nhận ra được thì mình sẽ biết cái con đường đi của mình. Thì đây là một bài kinh gọi là kinh Vô Ngã Tướng. Bây giờ trong cái phần mà cô hướng dẫn này có cái gì thắc mắc hay không? Hãy thông suốt rồi thì chúng ta tiến tới nữa thôi. Tiến tới không?
Rồi. Bây giờ giả sử như khi mình sống ở trong cuộc đời, mình tiếp xúc quá nhiều cảnh, quá nhiều người khác nhau, tức là mình vẫn sử dụng các giác quan và vẫn tiếp xúc với đối tượng sống ở trong đời, chứ mình không có trốn tránh đời. Thì mình giữ cái biết, thì tâm mình tĩnh lặng liền. Tuy nhiên nếu như cái lúc đó mình quên, thì mình đi tới cái chỗ tưởng rồi. Trong tâm mình có những cái mạng lưới chằng chịt khởi lên rồi, thì làm sao để mình dụng công? Suy nghĩ nha, không có nói nhiều quá. Suy nghĩ đi. Khi mình rủi đi tới tưởng rồi, thì làm sao để dụng công? Làm sao? Đúng rồi. Mình cắt đứt mạng lưới tưởng bằng không nói. Ví dụ như mình làm phát thở được không? Cũng được. Mình thơ giảng lưỡi được không? Được. Mình nghe tiếng chuông, chỉ giữ cái biết nghe thôi được không? Được. Đó, có rất nhiều phương thức để mình cắt tưởng. Đồng ý không quý vị? Đồng ý không? Rồi. Bây giờ ví dụ như tới đây mình quên, mình qua tới đây rồi nè, tâm mình khởi lên buồn bực rồi nè, phiền não, buồn bực, oán trách, thương nhớ gì đủ thứ rồi, thì làm sao? Lúc đó nếu mình tỉnh thức, mình biết, ủa bây giờ sao trong lòng mình đủ thứ ngổn ngang như vậy? Lúc đó mình có tu được không? Được không? Tu làm sao? Cũng không nói. Giỏi quá rồi. Như vậy thôi cô khỏi hỏi nữa. Thôi cũng hỏi tiếp. Rồi bây giờ nó tới thức rồi nè, nó công bố ra rồi đây nè. Thí dụ như bây giờ nó đã lên internet, nó nói xấu người ta rồi đây nè. Nó bêu rếu người ta trên internet rồi đó. Hoặc là mình lỡ mình nói nặng lời với người bạn của mình rồi đây, nó ra nghiệp lời nghiệp thân rồi, thì bây giờ làm sao tu tập? Đúng rồi. Cô thì nói sám hối, hoặc là xin lỗi người đó để giải tỏa cái ân oán giữa mình với người đó. Đúng rồi. Thì tới đây mình sám hối, mình xin lỗi, có còn hơn không? Phải không? Còn khi nào mình ở cái chỗ ý nghiệp thì mình không nói. Còn tới đây là nó đã ảnh hưởng tới người khác rồi, tạo ra cái nghiệp đối với người khác rồi. Cho nên trong cái luật pháp hay là trong cái quan điểm của thế gian, thì người ta trừng phạt cái lỗi của lời và của thân. Còn ý nghiệp thì không có trừng phạt. Nhưng trên con đường tâm linh, mình tu tập với chính mình, cái quan trọng và cái gốc là ý nghiệp. Trên con đường tâm linh, ý nghiệp là đã là cái lỗi lầm rồi. Đó, thì cô phân biệt rõ ràng cái quan điểm của thế gian và quan điểm trên con đường tâm linh. Như vậy tóm lại, lúc nào mình tỉnh ngộ hay là mình tỉnh thức, mình đều có thể dụng công tu tập và chuyển nghiệp của mình. Có khi nào là trễ hay không? Không. Tại vì nếu mà mình kể cái dòng đời, cái dòng sống vô thủy vô chung của con người, thì không có lúc nào là trễ, cũng không có lúc nào là sớm. Đừng có nói con hưu trí rồi con mới tu nha. Khi nào mình tỉnh ngộ là mình bắt đầu tu. Để làm gì? Để chính mình được hưởng cái lợi lạc, và những người thân bên cạnh mình được hưởng cái lợi lạc đó nữa. Rồi sau đó mình sẽ giữ cái hành trang đó, đi suốt cái con đường tiến hóa của mình mãi mãi về sau. Thành thử không lúc nào là trễ, cũng không lúc nào là sớm. Cho nên Đức Phật mới dạy, biết vậy nên tu tập, hôm nay nhiệt tâm làm, ai biết chết ngày mai. Nhưng cái đời sống thực tế thì vẫn phải có cái trách nhiệm của mình đối với gia đình vẫn giữ, nhưng mà phải nghĩ tới cái con đường tâm linh. Tại vì cái đó là cái hành trang duy nhất của mình để mình đi. Bố thí phóng sanh thì đó là cái nghiệp thiện. Đó là có phước báo. Mình chỉ có mình có tiền mình bố thí, cúng dường, hay là mình mua chim, mua thú vật gì đó mình phóng sanh, thì đó là có phước báo.
thì mình cũng chuyển nghiệp, nhưng mà là cái phước báo thôi, nó không có ảnh hưởng gì hết tới cái trí tuệ tâm linh, cho nên không có gọi là phát huy trí tuệ tâm linh. Nó chỉ là có phước, đời sau mình giàu có, cái tâm mình rộng lượng vậy thôi, chứ không có phát huy được trí tuệ tâm linh. Mình phải dụng công tác động vào một trong 4 tánh thì mới bật ra được cái trí tuệ tâm linh. Đó là cô khai triển cái bài học về ngũ uẩn để dụng công trong thiền. Bây giờ cô tiến qua một cái vấn đề khác nha, được không? Bây giờ cô trình bày cái nguồn gốc lịch sử của bài kinh Vô Ngã Tướng. Trong trường hợp nào, trong hoàn cảnh nào mà Đức Phật giảng cái bài kinh này? Sau khi Đức Phật thành đạo thì Đức Phật nhận thấy cái trạng thái chứng ngộ của mình nó quá siêu vượt thế gian. Tức là làm sao đem những cái lời nói, cái ngôn ngữ thế gian mà diễn tả lại cho người ta nhận biết cái chỗ tâm ta thà, hay là làm sao diễn tả được cái chân như tánh, làm sao diễn tả được cái không tánh, cái quyển tánh của thế gian. Thì tất cả những cái bản thể sâu sắc đó rất khó dùng lời để diễn tả, cho nên Đức Phật không muốn đi giảng pháp. Thì trong kinh ghi lại là lúc đó có một vị Phạm Thiên tên là Sahampati. Vị Phạm Thiên đó từ trên trời mới xuống đảnh lễ Đức Phật để thỉnh Đức Phật đi giảng pháp cho chúng sinh. Thì Đức Phật yên lặng nhận lời. Sau đó Ngài mới nhìn chung quanh, thấy những cái hồ sen, có nhiều loại hoa sen, có cái thì đã vươn lên khỏi mặt nước và đang nở hoa, có cái thì mới vừa tới mặt nước, còn có cái cành búp nó còn ở dưới mặt nước, và cũng có những cái nhánh sen nó còn ở dưới bùn. Thì Đức Phật mới ngẫm nghĩ chúng sinh cũng có rất nhiều hạng căn cơ cao thấp khác nhau, thì do đó tùy theo căn cơ mà Ngài đi giáo hóa. Thì căn cơ cao thì giảng cái pháp cao, căn cơ trung bình thì giảng cái pháp trung bình. Do đó mới có cái nguyên tắc đối cơ thuyết pháp ở trong Phật giáo. Thì sau đó Đức Phật mới muốn đi giáo hóa, muốn đi giúp đỡ lại hai vị thầy cũ. Quý vị nhớ không? Vị thứ nhất là Alara Kalama, đã dạy cái từng định thứ 3 của yoga là vô sở hữu xứ định. Và cái vị thầy thứ hai là ông Uddaka Brahmagupta, thì dạy cái từng thiền thứ 4 của yoga là phi tưởng xứ định. Thì Ngài nhớ tới hai vị thầy, muốn giúp đỡ hai vị thầy ra khỏi cái chỗ bí, nghĩa là làm sao khai mở được trí tuệ tâm linh. Thì Ngài mới vừa nghĩ tới, thì trong kinh ghi là có chư thiên tới báo tin. Vị thầy thứ nhất đã mất rồi một tuần lễ trước, vị thầy thứ hai mới mất ngày hôm qua. Đó, trong kinh ghi như thế. Thì sau đó Đức Phật mới nhớ tới 5 vị đạo sĩ cùng tu khổ hạnh với mình, tức là cái nhóm Ngài Kiều Trần Như. Thì quý vị nhớ Ngài Kiều Trần Như là cái vị đạo sĩ đã tới để xem tướng Thái tử Siddhartha khi Ngài mới vừa sinh ra. Thì bây giờ là 29 năm thì Thái tử Siddhartha đi tu, 6 năm. Bây giờ thành đạo là Ngài đã 35 tuổi rồi. Thì đã qua 35 năm rồi mà cái nhóm Ngài Kiều Trần Như vẫn còn đang tu khổ hạnh và chưa có kết quả gì hết. Thì Đức Phật nhớ tới họ, mới phát khởi cái tâm đại từ đại bi. Thì Ngài mới đi bộ từ cái chỗ Ngài thành đạo là Bồ Đề Đạo Tràng đi xuống tới chỗ Vườn Nai là Ba La Nại. Bây giờ cái quãng đường đó là 240 cây số. Thì Đức Phật đã đi tới Vườn Nai để muốn giáo hóa 5 vị đạo sĩ khổ hạnh đó. Thì nhớ lại cái lúc mà Đức Phật sau khi từ bỏ khổ hạnh, Ngài có ra gặp 5 vị đạo sĩ để nói cho họ biết bây giờ tôi đi khất thực trở lại để phục hồi sức khỏe, là vì tôi thấy là khổ hạnh đã 6 năm đã đủ rồi, và kết quả là sức khỏe kiệt quệ, không có thể tu tập được.
Thì sau khi nghe như vậy, 5 vị đạo sĩ khổ hạnh khinh chê, cho nên bỏ đi ra vườn Nai để tu tiếp. Thì bây giờ Đức Phật bằng cái Phật nhãn biết rằng họ đang ở chỗ vườn Nai, Đức Phật mới đi bộ tới đó để giáo hóa. Thì khi Ngài vừa mới đi gần tới thì họ xa xa nhìn thấy Ngài, thì họ đã bảo với nhau rồi, đó là ông đạo sĩ Cồ Đàm. Ông đã từ bỏ khổ hạnh, ham mê lợi dưỡng, chúng ta đừng có chào đón ông tới. Nhưng mà khi Đức Phật đi tới nơi thì với cái dáng vẻ khoan thai trong sáng, thì cả 5 người, người thì chào đón, người thì lấy nước rửa chân, người thì sắp xếp chỗ ngồi để mời Đức Phật ngồi. Thì có một vị đã chào Đức Phật, chào bạn. Từ bạn đó tiếng Độ là chữ bô, BHO, chào bạn. Thì Đức Phật mới nói, ta không phải là bạn của các ông, ta là Như Lai. Đó là lần thứ hai Đức Phật tự xưng Như Lai. Cái lần thứ nhất cô kể lại chút xíu. Sau khi từ Bồ Đề Đạo Tràng ra đi thì Ngài gặp một người ngoại đạo. Gặp mà Đức Phật mới hỏi, Ngài có phải là vị trời không? Thì lúc đó là Đức Phật sau khi thành đạo rồi thì thần sắc đổi khác, trong sáng. Thì mới hỏi, Ngài có phải là vị trời không? Đức Phật nói không. Ngài có phải là vị thần Càn Thác Bà không? Rồi đây là vị thần ở trên trời lo về âm nhạc. Không. Ngài có phải là người không? Không. Thì ông Dona chắc là hoảng sợ rồi. Cái này cô suy luận nha, trong kinh không có nói ông hoảng sợ. Nhưng mà ông Dona hỏi câu vậy, vậy Ngài là quỷ giả xoa hả? Đó. Thì Đức Phật cũng nói không. Vậy Ngài là ai? Ta là Như Lai. Về sau các nhà phát triển mới khai triển cái từ Như Lai. Đó là cái từ Tathagata. Đó. Âm từ cái từ Tathagata. Tatha là cái trạng thái tâm mà Đức Phật chứng ngộ đó. Tatha là như thế, như vậy, tức là tâm như đó. Tatha là như. Gata là đã tới hay là đã đến. Thì người Trung Hoa dịch là Như Lai, còn Tây Phương thì dịch là Sach Zona. Cái từ Như Lai chỉ có nghĩa là ta là người đã đến tâm như. Về sau trong kinh phát triển, khai triển ra tất cả các Đức Phật trong thời quá khứ, trong thời hiện tại và trong thời tương lai đều gọi là Như Lai. Thì mình đi trên con đường tâm linh, mục tiêu cuối cùng của mình là đạt được kinh nghiệm tâm như. Thì chính từ cái chỗ tâm như mới khai triển được trí tuệ tâm linh bật ra. Và cũng chính ở chỗ tâm như mới sạch hết lậu hoặc, thì thân khỏe mạnh, tâm hài hòa và trí tuệ bật ra. Thì sau khi Đức Phật đến gặp 5 vị đạo sĩ khổ hạnh rồi, thì Ngài mới giảng cho họ cái bài kinh đầu tiên là bài Tứ Đế. Tại sao Đức Phật giảng bài kinh Tứ Đế đầu tiên? Như hồi nãy cô có nói lướt qua, cái nhóm mấy vị đạo sĩ khổ hạnh này tu tập mấy mươi năm rồi, mà ít nhất là 35 năm, phải không? Ít nhất là đã 35 năm rồi mà chưa có kết quả gì hết. Là họ tu khổ hạnh, thì họ chưa có pháp tu. Cho nên Đức Phật mới giảng Tứ Đế. Thì trong Tứ Đế có cái đế thứ tư là chỉ ra con đường tu của bậc thánh, gọi là Bát Chánh Đạo hay là Bát Thánh Đạo. Thì Đức Phật giảng Tứ Đế để chỉ cái pháp tu thực tế cho nhóm 5 vị đạo sĩ tu khổ hạnh. Thì sau khi nghe giảng xong Tứ Đế thì cả 5 vị đắc được cái quả đầu tiên, tức là cái quả nhập lưu. Thì một tuần lễ sau đó Đức Phật giảng bài kinh thứ hai
là bài kinh Vô Ngã Tướng. Cũng giống như những cái môn phái khác, những cái tôn giáo khác, hay là những cái phái triết học khác thời Ấn Độ, người ta tin rằng con người có một cái gì đó trường cửu, gọi là có một cái ngã trường cửu, hay là có một cái linh hồn trường cửu trong con người. Thì do cái chỗ chấp ngã đó mà Đức Phật giảng bài kinh Vô Ngã Tướng, để giải tỏa cái chỗ nhận biết sai lầm của cái nhóm Kiều Trần Như, gọi là phá bỏ cái tà kiến chấp ngã. Thì sau khi nghe Đức Phật giảng rõ ràng con người không có cái gì là trường tồn cố định, tức là không có cái ngã, mà chỉ là sự kết hợp của 5 nhóm sắc thọ tưởng hành thức. Và cả 5 nhóm này thay đổi luôn luôn từng sát na, tức là nó vô thường, mà nếu không nhận ra thì khổ, và cuối cùng kết luận là nó không có thực chất tính, cho nên gọi là vô ngã. Thì sau khi Đức Phật phân tích cái bài kinh Vô Ngã Tướng rồi, cả 5 vị đắc cái quả vị A-la-hán, tức là họ phá bỏ được cái kiến chấp về cái ngã. Bây giờ cô phân tích thêm chút xíu tại sao mà họ đắc quả A-la-hán nhanh như vậy. 5 vị đạo sĩ tu khổ hạnh cả đời rồi thì có còn vướng vô cái ngũ dục không? Họ có còn tài sắc danh thực thùy vậy không? Có không? Họ đã chấm dứt cái lậu hoặc về dục lậu rồi, nhưng mà họ còn nghĩ rằng còn có cái ngã thường hằng, tức là còn vô minh lậu và kiến lậu và hữu lậu. Chỉ có một cái tà kiến thôi mà nó vướng vô 3 cái lậu hoặc. Họ chủ trương rằng khi mình chết, cái tiểu ngã của mình nó sẽ hòa nhập với cái đại ngã của Phạm Thiên, thì đó là hữu lậu, mà cũng là kiến lậu. Kiến là quan điểm kiến lậu, mà tại sao? Là tại vì không có biết con đường tu, là vô minh lậu, cho nên chỉ vướng vô một chỗ đó mà nó thuộc về vô minh lậu, kiến lậu và hữu lậu. Thì bây giờ nghe giảng sạch hết những cái kiến chấp sai lầm thì đắc quả A-la-hán. Thì đó là 5 vị A-la-hán đầu tiên ở trên đời, là 5 vị đệ tử đầu tiên của Đức Phật. Còn đối với chúng ta nè, nghe giảng rồi sáng giờ chắc cũng thấm thiết được một chút xíu rồi, phải không? Phải không? Như vậy khi mình giận, mình biết tại sao mình giận không? Biết không? Biết là do những cái nguyên nhân gì đó. Và mình biết cách dừng lại cái niệm giận không? Rồi khi mình thấy người ta giận, mình biết tại sao người ta giận hay không? Mình không cần biết nguyên nhân, nhưng mà mình biết là có rất nhiều nhân, nhiều duyên, nhiều điều kiện mới tạo nên cái tâm đó. Và mình biết rằng cái giận đó, hay là cái ghét đó, hay cái thù đó, nó có phải cố định hoài như vậy hay không? Hay là nó sẽ thay đổi tùy theo những điều kiện khác? Mình biết nó sẽ thay đổi. Như vậy nếu như mình cố chấp, mình ghét cái người đó hoài, thì là mình đúng hay mình sai? Đúng rồi. Và khi mà mình nhìn ra người ta có rất nhiều lậu hoặc, nó sai khiến người ta phải như thế đó, thì mình có còn giận, còn trách người ta hay không? Hay là mình khởi lên cái tâm thương, khởi lên cái tâm thương, tâm bi, tâm từ, để muốn giúp cho người khác, phải không? Phải không? Đó là cái chỗ làm sao mà mình nói là từ trong cái tánh giác nó phát khởi ra tự nhiên cái tâm bi, tâm từ. Và cái tâm hỷ, tâm xả nó cũng khởi ra tự nhiên thôi. Nó là cái chức năng của cái biết của tánh giác. Chức năng ở trong đó có cái biết, và cái biết đó là có từ, có bi, có hỷ, có xả. Chứ không phải mình cần luyện tập hay là mình đè nén tình cảm để khởi ra tâm từ, tâm bi, không có. Đó là cô nói đến nguồn gốc lịch sử tại sao Đức Phật giảng bài kinh Vô Ngã Tướng. Là Ngài nhận biết cái người đối cơ đó đang bị mắc kẹt ở chỗ chấp ngã. Còn mình có bị mắc kẹt không?
Mình có mắc kẹt không? Có. Khi mình biết mình có mắc kẹt, mình biết gỡ ra không? Như vậy đó là kết quả của cái giáo lý vô ngã. Thì cái giáo lý vô ngã là giáo lý quan trọng nhất ở trong Phật Pháp. Là tại vì muôn điều khổ não ở trên đời đều do chấp ngã mà ra. Bây giờ cô nói qua thêm chút xíu về cái tứ đế. Cái đế thứ nhất là cuộc đời là khổ, quý vị biết rồi. Khổ gì khổ hết, sinh ra là khổ, già khổ, bệnh khổ, chết cũng khổ, rồi mong muốn mà không được thì khổ, mình thương người ta mà mình xa cách người ta cũng khổ, mà mình không ưa ta mà thấy mặt hoài cũng khổ. Phải không? Quý vị đều làm quá rồi, mình ghét rồi đó quá, mà sao cứ đi ra đi vô thấy hoài là mình cũng khổ, cho nên mình phải ly dị thôi. Phải không? Đó là những cái nỗi khổ của con người. Mà cái nỗi khổ cuối cùng sâu sắc nhất là chấp thân ngũ uẩn. Là trong cái bài này chấp rằng cái ngũ uẩn, tức là cái thân của mình, là cái con người của mình là có thiện, chấp rằng ta là thiện, ta là đúng. Đó là cái khổ quan trọng nhất, là đầu mối của tất cả mọi cái khổ trên thế gian. Là nghĩ rằng mình là có thật, mình là số một, mình là đúng nhất. Quý vị cứ ngẫm nghĩ đi, những cái bất hòa trong gia đình lúc nào mình cũng nói mình đúng hết à. Phải không? Mình đúng, mình tốt, mà tại sao người ta lại vậy? Tại sao người ta lại vậy? Cứ đổ thừa người khác. Cho nên khi mà mình hiểu rõ ràng cái sự thật rồi thì mình không còn cái bệnh đổ thừa, mà mình phải nhận ra tất cả đều có cái trách nhiệm của mình. Trong tất cả mọi cái gì xảy ra cho mình đều có trách nhiệm của mình. Đừng bao giờ đổ thừa tại anh, tại cô, tại hoàn cảnh, tại trời mưa trời gió. Không có đổ thừa gì hết. Cái gì cũng là do nơi mình. Cho nên mới nói con người là quý nhất. Tất cả mọi gì xảy tới cho mình đều có cái trách nhiệm của mình, và đều do nơi mình quyết định. Thí dụ người ta nói nặng mình mà mình khổ, là mình bị người ta sai khiến rồi. Còn cuộc đời của mình là mình làm chủ chứ, tại sao mình để người ta làm chủ? Thí dụ như ông Đặng Quyền, thí dụ như ông bực quá, cô bị cô chọc quê mà ông bực quá, ví dụ vậy. Rồi một người nào khác cái phê bình cô gì đó, mà cô nghe cái lời phê bình cái cô buồn, cô nghe cái người này giận cái cô buồn, thì cái đó là cái cuộc đời của mình giao cho tất cả mọi người. Mà mình giao cho hoài vậy là mình khổ thôi. Có nghĩa là mình dính mắc theo bên ngoài là mình khổ thôi. Cái gì ở bên dưới dùng tiền tráng, cái lậu hoặc của mình, hiểu không? Cái mớ cặn bã trong tâm của mình là lậu hoặc, hay là tập khí, hay là kiếp sử, hay là tùy niên. Chính cái mớ đó nó mới quậy mình đó. Chứ thật sự cái vùng này nó không có tội tình gì hết á. Phải không? Tại vì sao? Đức Phật vẫn còn cái vùng ý thức ý căn mà, chứ đâu phải là cái vùng này nó trống lỏng đâu. Cái bộ não con người nó phải có cái vùng phía trước, nó phải có cái vùng phía sau. Người nào cũng giống vậy. Nhưng mà cái gì làm cho mình tạo nghiệp là cái mớ ô nhiễm tâm. Và cô cũng nhắc lại kinh Pháp Cú mà cô đã nói rồi mấy ngày trước. Không ai làm cho mình ô nhiễm, cũng không ai làm cho mình trong sạch. Tự mình làm cho mình ô nhiễm hay là trong sạch mà thôi. Thành ra sau 6 ngày học này ráng chấm dứt cái bệnh đổ thừa. Không có đổ thừa hoàn cảnh hay đổ thừa người khác, hiểu không? Dầu cho bão mà thổi tới mà nóc nhà mình bay cũng không có đổ thừa ông trời nữa. Tại mình dính mắc vô cái việc đó mình mới khổ thôi, phải không? Còn quy luật vô thường, quy luật biến dịch trong trời đất là khách quan. Đó, phải nhớ vậy. Tất cả những cái nỗi niềm đau khổ, buồn rưng, thương rai rứt là tự mình dính mắc thôi. Mà khi mình nhận ra tự mình dính mắc thì mình mới biết cách để mình chuyển cái nghiệp của mình. Còn khi mình còn cái bệnh đổ thừa người khác thì vô ích. Mình nó cứ như vậy hoài, mình không có tiến tới được trên cái con đường tâm linh. Thôi chấm dứt.